Kính chào bà con nông dân. Chắc hẳn là ngày nào mình cũng tiếp xúc với phân kali phải không ạ? Nhưng mà giữa cái bao kali trắng với cái bao kali đỏ, bà con có bao giờ phân vân không biết chọn loại nào cho đúng, cho tốt nhất với vườn cây nhà mình không? Chuyện này nhiều người còn nhầm lẫn lắm. Vậy thì trong buổi chia sẻ hôm nay, tụi mình sẽ cùng nhau làm rõ vấn đề này một lần cho xong luôn nghe. Rồi, câu hỏi đầu tiên nè. Có bao giờ bà con mình thắc mắc, ủa sao cái phân kali đỏ nó lại có màu đỏ không? Cái màu đó là màu tự nhiên của nó hay là có một cái bí mật nào đó đằng sau mà mình chưa biết? Và đây, một cái tình huống còn quen thuộc hơn nữa. Khi mình đi ra đại lý vật tư nông nghiệp, cầm cái bao phân lên, thấy ghi chữ K2O to đùng. Vậy thì làm sao mình biết được đây là kali trắng hay kali đỏ đây? Nhầm một cái thôi là có khi ảnh hưởng cả một vụ mùa của mình đó bà con. Được rồi, để gỡ rối hết mấy cái thắc mắc này, tụi mình sẽ cùng nhau đi qua 6 phần. Đầu tiên là giải mấy câu đố vui về kali, rồi tìm hiểu vai trò cực kỳ quan trọng của nó. Sau đó, mình sẽ cho hai loại này đối đầu trực tiếp, rồi học cách đọc vị bao bì. Từ đó, mình sẽ biết cách chọn đúng cho cây trồng, và cuối cùng là tóm tắt lại những gì quan trọng nhất. Bắt đầu thôi! Ok, phần đầu tiên. Trước hết thì mình phải thống nhất lại cái tên gọi với nhau đã. Anh em nông dân mình hay gọi quen miệng là kali trắng, kali đỏ, đúng không ạ? Đây chính là cái mấu chốt đầu tiên bà con mình cần phải nắm thật chắc. Cái mà mình gọi là kali trắng, tên hóa học đúng của nó là kali sunfat, công thức là K2SO4. Còn cái kali đỏ, có nơi còn gọi là kali muối ớt á, thì nó chính là kali clorua, công thức là KCl. Rõ ràng, đây là hai cái chất hóa học hoàn toàn khác nhau luôn. Và đây chính là lời giải đáp bất ngờ cho câu hỏi ở đầu chương trình. Hóa ra, cái màu đỏ của kali đỏ không phải là màu tự nhiên của nó. Thật ra, kali clorua nguyên chất, nó cũng màu trắng y như kali sunfat vậy đó. Cái màu đỏ mà mình thấy chẳng qua là do tạp chất oxit sắt nó lẫn vào trong quá trình người ta khai thác quặng thôi. Thật là thú vị phải không ạ? Vậy thì tại sao mình lại phải phân biệt rạch ròi hai cái loại này như vậy? Bởi vì kali nó đóng những vai trò sống còn, quyết định đến năng suất và chất lượng nông sản của bà con mình. Bà con mình cứ hình dung kali nó giống như là một người quản gia đa năng cho cái cây vậy đó. Nó giúp cây quang hợp để tạo ra năng lượng, tạo ra đường bột. Xong rồi nó lại làm người vận chuyển, chở hết đường bột đó từ lá, về quả, về củ. Đặc biệt là với sầu riêng, chính nó giúp cho trái lên cơm vàng ươm, ngọt liệm. Không chỉ vậy đâu, nó còn là vệ sĩ nữa, giúp cây chống chọi với nắng nóng, khô hạn, rồi tăng sức đề kháng, giữ cho bộ lá lúc nào cũng xanh tươi mơn mởn. Rồi, bây giờ tụi mình sẽ đi vào phần so sánh quan trọng nhất. Như mình đã biết rồi đó, sự khác biệt thực sự giữa hai loại này, nó không có nằm ở cái màu sắc bên ngoài. Sự khác biệt chất người, nó nằm ở một cái nguyên tố mà mắt thường mình không thấy được, đó chính là clo. Rất nhiều loại cây trồng có giá trị kinh tế cao của mình, ví dụ như là sầu riêng nè, cà phê hay là cây chè, lại cực kỳ nhạy cảm với clo. Đây chính là yếu tố then chốt, quyết định xem mình nên chọn loại kali nào cho đúng. Nhìn vào cái bảng này là mình thấy rõ liền. Kali trắng, tức là kali sunfat, nó không chứa clo nên nó là lựa chọn an toàn tuyệt đối cho mấy cây nhạy cảm. Ngược lại, kali đỏ, tức là kali clorua, thì nó lại hợp hơn với những cây lương thực như lúa, ngô. Có một điểm đáng chú ý là kali đỏ thường có hàm lượng K2O cao hơn một chút, mà giá thì lại rẻ hơn. Chính cái chỗ này mới làm cho nhiều bà con mình phân vân khi lựa chọn này. Rồi, giờ là lúc mình trang bị cái kỹ năng quan trọng nhất. Đó là làm sao nhìn cái bao bì phân bón là biết ngay hàng nào để không bao giờ mua nhầm nữa. Đây, cái chữ K2O này chính là cái thứ gây hiểu lầm nhiều nhất. Bà con mình phải nhớ kỹ dùm. K2O không phải là tên của một loại phân nào hết. Nó chỉ là một cái đơn vị quy ước chung để đo lường hàm lượng kali mà thôi. Dù là kali trắng hay kali đỏ, người ta đều phải quy đổi hàm lượng về K2O để ghi lên bao bì. Cho nên, chỉ nhìn mỗi chữ K2O thôi thì hoàn toàn không đủ thông tin đâu. Vậy thì, làm sao để biết cho chính xác? Dễ lắm bà con ơi, chỉ cần tìm hai cái chữ viết tắt này trên bao bì thôi. Nếu mình thấy chữ SOP, tức là viết tắt của Sulfate of Potash, thì đó chắc chắn là kali trắng. Còn nếu mình thấy chữ MOP, viết tắt của Muriate of Potash, thì đó chính là kali đỏ. Cứ nhớ SOP là trắng, MOP là đỏ. Rất đơn giản. Rồi, có kiến thức trong tay rồi, bây giờ mình áp dụng ngay vào một trường hợp cụ thể mà rất nhiều bà con quan tâm. Đó là chọn kali cho cây sầu riêng.
Đối với cây sầu riêng á, thì mình phải lựa chọn thật là linh hoạt theo từng giai đoạn. Ở cái giai đoạn tạo mầm hoa, lúc cây chưa có mang trái, thì mình có thể cân nhắc dùng kali đỏ, tức là MOP, để tiết kiệm chi phí. Nhưng một khi cây đã bước vào giai đoạn nuôi trái, đây là giai đoạn quyết định chất lượng và giá bán của trái sầu riêng, thì lúc này việc chuyển sang dùng kali trắng, tức là SOP, là gần như bắt buộc. Phải dùng nó để tránh cái tình trạng sượng cơm, nhão cơm do cái thằng clo nó gây ra. Bà con mình hãy nhớ rằng trong giai đoạn nuôi trái này thì phương châm ăn chắc mặc bền phải được đặt lên hàng đầu. Cái tiền mình đầu tư cho bao kali trắng lúc này á, nó không phải là lãng phí đâu, mà nó là sự đầu tư trực tiếp vào chất lượng của từng trái sầu riêng, quyết định đến giá bán và công sức của cả một vụ mùa của mình. Và cuối cùng, tụi mình hãy cùng nhau điểm lại những cái ý chính nhất, những cái mà nhất định mình phải ghi nhớ để áp dụng ngay cho vườn nhà mình. Tóm lại, có 4 điều cốt lõi bà con mình cần nhớ. 1. Đừng nhìn màu sắc để phán đoán, hãy xem bản chất hóa học của nó. 2. K2O chỉ là đơn vị đo, không phải là tên sản phẩm. 3. Hãy tìm đúng ký hiệu, SOP là kali trắng, MOP là kali đỏ. Và 4. Quan trọng nhất với bà con trồng sầu riêng, nhất định phải ưu tiên dùng kali trắng, SOP, trong giai đoạn nuôi trái để có chất lượng tốt nhất. Thật vậy, việc hiểu đúng về kali không chỉ giúp mình tăng năng suất đâu, mà nó còn quyết định trực tiếp đến giá bán sản phẩm nữa. Với những thông tin vừa rồi, tôi hy vọng là từ nay, việc lựa chọn phân bón của bà con mình sẽ trở nên tự tin và chính xác hơn rất nhiều. Câu hỏi cuối cùng đặt ra là, vụ mùa tới, bao phân bón nào sẽ là lựa chọn tối ưu cho mảnh vườn của mỗi người đây?